你問我知唔知我自己喺度做乜？我淨係知道如果我想做就做得。今時今日仲有邊個講道德？就算第一次唔成功 ，so what？ 為什麼自卑？幹嘛要後悔？Yeah yeah， 就算再多挫折，我都不認失敗。拜託，不是3歲小孩，太多人想看我受害。把我口口聲聲的說到頭來，結果還是一場空。誰說我不能自己來？成功用雙手牽起來，掌握好的機會不多，這是我的秀，又幹嘛不做？為什麼自卑？幹嘛要後悔？Yeah yeah， 就算太多挫折，我都不認失敗。我不會流淚。沒時間後悔 ，yeah yeah， 地上再多陷阱，我也得站起來。同你講得晒嘢，我真係冇覺得嚇。等我好消息，到時你冇得查。無謂諗得太多，嘥時間。就算有困難，都向前行，繼續向前行。Ông phải hứa với tôi ra tòa nói sự thật. Cho dù chú Căn chịu ra tòa làm chứng, nhưng khẩu cung của ông trái ngược như vậy. Cơ hội bồi thẩm đoàn tin chỉ có một nửa. Không có kế hay gì hết. Không có kế hay thì nghĩ kế khác vậy. Cũng không chừng sẽ lan rộng ra. 1 thành 2, 2 thành 4, 4 thành 8. Thậm chí là khối u bị bể ra luôn. Là tôi không đúng, tôi nhận tội mà. Bà Mã, tôi xin bà đó. Bà Mã à, bà hãy cứu vợ tôi đi. Bà Mã à, bà hãy cứu vợ tôi. Chào. Chào. Chị sao vậy? Suốt đêm không ngủ à? Còn nghĩ vụ án hôm qua sao? Em thực sự nghĩ Lê Mộc Căn không có giống thông đồng với luật sư La đóng kịch trước tòa, làm cho bồi thẩm đoàn tin ông ấy vì vợ của ông mà bị bà Mã uy hiếp ép giết người sao? Ê, nếu do ông ấy đóng kịch á, vậy thì kỹ thuật diễn xuất của ổng còn hay hơn anh Phát, anh Dĩ rồi. Thật ra thì chị cũng thấy đó, ổng rất là giống. Nếu không á, chị cũng không suy nghĩ tới cả đêm không ngủ được rồi. Là chị đang nghĩ hôm qua chúng ta bị luật sư La chiếm thế thượng phong, phải làm sao để đuổi kịp thôi. Bây giờ chị cảm thấy bà Mã có khả năng uy hiếp Lê Mộc Căn giết người có phải không? Nhưng vẫn phải tiếp tục giúp bà ấy cãi vụ này. Trong lòng không vui chứ gì. Em đừng có quên, chúng ta là luật sư. Chức trách của chúng ta là dùng kiến thức chuyên nghiệp của mình để bảo vệ thân chủ của chúng ta, giành lấy quyền lợi lớn nhất, chứ không phải là nghi ngờ họ. Còn về họ có tội hay không, trách nhiệm này là của bồi thẩm đoàn, không phải chị hay là em đâu, ok? Em biết, chị khỏi phải nhắc em. Hay là chị tự nhắc mình vậy? Chị không có làm gì theo cảm tình như em đâu. Nếu chị lạnh lùng như vậy á, thì sẽ không uống hết ly cà phê mà không có cảm giác gì hết. Em không cho chị đổi khẩu vị hả? Còn nữa, em mau gọi điện cho thám tử Tư mà trước giờ chúng ta thuê đi, tra rõ ràng tẩy của Lê Mộc Căn. Chị phải tìm cơ hội gài ổng. Thay đồ đi làm. Ông chủ, 4 hũ quy linh cao nha. Được rồi, thêm phần gan rắn cho luật sư La. Cậu cũng to gan lắm đó. Không khóa máy trước mặt quan tòa, còn gạt quan tòa nói là điện thoại bệnh viện gọi đến. Lợi hại. Tôi phản đối. Lúc đó tôi không có nói điện thoại đó là do bệnh viện gọi đến. Tôi chỉ nói là chết rồi. Không biết điện thoại vừa rồi có phải bệnh viện gọi đến hay không nữa. Chỉ là chú Căn quá nôn nóng, tưởng là thím Căn có chuyện thôi. Hả? Giở trò trên tòa sẽ ảnh hưởng đến ấn tượng của quan tòa và bồi thẩm đoàn dành cho chúng ta. Càng sẽ ảnh hưởng ấn tượng của chú Căn đối với họ đó. Anh có biết không? Chính là anh muốn làm ảnh hưởng ấn tượng của họ đối với chú Căn thôi. Nó cũng phải. Bồi thẩm đoàn thấy bộ dạng chú Căn á, vừa quỳ vừa lại khóc lóc thảm thiết, còn hơn là anh đứng ngoài tòa tranh biện tức khô cổ họng với Quỳnh sư phụ đó. Tôi tin là bồi thẩm đoàn đã tin hết chú Căn rồi. Hai anh đừng có khen ảnh. Lần này may mắn thừa nước đục thả câu thôi. Cái gì mà thừa nước đục? Dễ thả vậy sao em không thả? Tôi không có đánh trận mà không nắm chắc đâu. Cả vở kịch đã được sắp đặt hết rồi. Trước tiên đó là khơi dậy nỗi lo của chú Căn đối với bệnh tình của thím Căn. Nói khối u đó vừa di căn vừa bị bể ra. Sau đó tiếp tục kéo căng thần kinh của chú Căn. Thấy cảm xúc của chú ấy đến cao trào, căng đến giống như sắp bể ra vậy, lập tức bấm nút.
tạo ra cuộc điện thoại giống như là bệnh viện gọi đến hù ổng thêm. Trong chốc lát, chú Căn biểu hiện chân tình, đúng là đặc sắc quá. Ông chủ, thêm một phần gan rắn lớn ghi sổ tôi đi. Cậu ngầu như vậy, thêm phần gan rắn cũng là ghi sổ thằng Đinh. Sao khôn quá vậy? Đây, tôi mời mới đúng chứ. Luật sư La giúp chú Căn cải thoát tội mua xác. Tôi mời cậu ăn miễn phí 1 năm cũng được. Có thiệt không đó ông chủ? Cảm ơn nghe nghe. của phần nghe. Đã. Mấy anh làm như vậy á chỉ làm cho gan của ảnh to thêm thôi. Lần sau không biết giở trò gì nữa. Anh cũng chỉ muốn là chú Căn mau ra ngoài đoàn tụ với thím Căn thôi. Sáng nay tôi có tới bệnh viện thăm thím Căn. Từ bằng bác sĩ của anh nói chỉ cần tiếp tục trị liệu, làm cho bệnh tình ổn định, chưa chắc phải làm phẫu thuật. Ê trời ơi, vậy thì rất đáng để thoải mái ăn uống rồi ha. Cũng không thể nói vậy được. Ngày mai là ngày kỳ của nạn nhân Thường Thu Bình đó. Thím Căn, để tôi giúp thím. Cô Tường à, ông Căn nghĩ thông suốt rồi. Ông đã nói hết mọi sự thật ở trước tòa án. Hy vọng cô được yên nghỉ. Thím Căn đến là đại diện chú Căn xin lỗi chị của cậu. Cậu Tường à, tôi biết là chúng tôi có lỗi, có xin lỗi thế nào cũng không bù đắp được mọi lỗi lầm chồng tôi gây ra. Nhưng ngoài làm như vậy, tôi cũng không biết mình có thể làm được gì. Tuy bà Mã mới là hung thủ mưu sát chị của tôi, nhưng dù sao cũng là chính tay lên một căn giết chết chị của tôi. Dù thế nào tôi không tha thứ cho ổng đâu. Thím Căn à, đừng bao giờ để tâm những lời cậu Thường vừa nói. Phải lo cho sức khỏe của mình mới được. Một người đang sống sợ sợ tốt lành, từ nay phải chôn ở dưới đất lạnh rồi. Cậu biểu tôi làm sao không để tâm cho được. Hại người ta tha thứ cho mình, bản thân cũng sẽ cắn rứt suốt đời. Ê, khoan đã. Thật ngại quá. Cái áo khoác này là áo may mắn của bà Mã. Bà Mã dặn tôi phải mang đến cho bà ấy, để bà ấy lát nữa mặc ra tòa. Sao không thấy gì? Không thấy cái gì? Không thấy một cái nút. Tôi đè lên một cái, có khi nào để bẻ cái nút hay không vậy? Chết rồi. Sao không thấy đâu hết vậy? Xin lỗi hai cô nha, tôi phải đi coi cái nút có rớt ở trong nhà bà Mã hay không. Phiền hai cô có thể đến đó trước được không vậy? Chỉ rớt cái nút thôi mà. Cô xin lỗi giải thích sau với bà, sau đó từ từ về tìm cũng đâu có muộn. Đâu cần phải lo lắng gì. Bà Mã ghét nhất là người khác làm sai. Việc gì bà căn dặn phải làm cho bằng được. Nếu có gì không hợp ý bà ấy, làm bà ấy giận thì đừng nói là công việc của tôi. Chức quản lý của chồng tôi cũng khó mà giữ được đó. Tôi xin hai cô đừng có nói cho bà Mã biết là tôi làm rớt cái nút áo này nha. Cô yên tâm đi, chúng tôi không nói đâu. Cảm ơn hai cô. Cảm ơn hai cô nhiều lắm. Anh mặc như vậy, chẳng lẽ coi tôi chết rồi hay sao? Em bình tĩnh lại đi. Tình trạng hiện giờ của em biết rõ mà. Lộ ra bộ mặt thật của em, người chịu thiệt là em thôi. Anh đến thăm tôi chỉ là đóng kịch mà thôi, cho người ta tưởng rằng anh là người đàn ông tốt không bỏ rơi vợ.
Anh làm như vậy chỉ vì tiếng tăm của mình thôi. Bây giờ tôi trở ngại anh sao? Anh có nhiều thời gian đi bái tế con hồ ly tinh đó vậy sao? Tôi đi cúng cổ cũng là xin lỗi người ta giùm cho em, xin người ta tha thứ cho em, để oan hồn của cô ấy đừng quay về đòi mạng em. Anh vì con tiện nhân đã đối với tôi như vậy sao? Trách gì tại sao anh tốt với con tiện nhân đó như vậy? Nó là cái gì chứ? Nó chỉ là hồ ly tinh thôi. Nó chết rồi. Cứ bình tĩnh đi anh mà. còn nhớ nó không quên. Nó chỉ là hồ ly tinh thôi. Tại sao anh tốt với nó như vậy chứ? Nó là hồ ly tinh mà. Tôi có chuyện gấp phải đi. Dù anh có vợ tôi lát nữa liên lạc với hai cô. Tôi tra được người làm vườn của Mã Gia xin nghỉ không lâu. Tôi liền tìm ông ấy nói chuyện. Ông nghe nói bà Mã bị người ta tố cáo giết người. Ngay cả chú Căn tốt với cổ nhất cũng bị lôi vào cuộc nữa. Cho nên ông sợ quá, trốn đi là tốt nhất. Vậy tại sao ông ấy nghi việc này là liên lụy đến ổng? Thì ra hôm xảy ra vụ án, ông thấy bà Mã từ phòng sách bước ra không lâu. Nữ trợ lý của bà Mã lén la lén lút, nét mặt thì hốt hoảng, cũng đi ra từ căn phòng đó. Chuyện quan trọng như vậy sao ông ấy không nói với cảnh sát chứ? Dĩ nhiên là ông không nói rồi. Ông nói làm việc cho bà Mã rất là phập phồng lo sợ. Có lần có người gửi một bó hoa cho ổng. Ổng vừa nhìn là biết bó hoa đó là hàng kém chất lượng. Ổng lỡ miệng nói với người ta là hoa khô liễu héo thôi. Nào ngờ bị bà Mã nghe được. Sau đó việc gì cũng nhắm vào ổng hết á. Ngay cả màu hoa trồng ra không được tươi á cũng chửi ổng một trận nữa. Cho nên vụ án xảy ra ổng đâu có dám lên tiếng đâu. Bây giờ ông đã nghỉ việc cho nên mới nói cho tôi biết thôi. Vậy có nghĩa là khi vụ án xảy ra, Lý Bội Quân có khả năng nghe được bà Mã đang nói điện thoại bảo Lê Mộc Căn giết người. Nhưng Lý Bội Quân luôn che giấu chuyện này. Có khi nào vì... Có lẽ vì những thứ này đó. Bà Mã, chúng tôi đã tìm được manh mối rất quan trọng, muốn cho bà biết. Là manh mối gì? Hôm vụ án xảy ra thì ra không chỉ có một mình bà ở trong phòng sách. Cô Lý cũng có trong phòng sách. Luật sư Dương, cô nói gì vậy? Là người làm vườn đã nghỉ việc chính miệng nói thấy cô hôm xảy ra vụ án bước ra sau bà Mã từ phòng sách. Nếu cô không thừa nhận, chúng tôi có thể tìm người làm vườn về để đối chất. Quân à, cô làm gì trong phòng sách? Cô Lý sở dĩ ở trong phòng sách là muốn xem trộm kế hoạch của một công ty lên sàn do ông Mã sắp thâu tóm trong vi tính. Mặc dù chúng tôi không có bằng chứng chứng minh cô có xem trộm không, nhưng trùng hợp là sau hôm đó cô Lý mua vào cổ phiếu của công ty đó với giá rất thấp. Lúc đó ông Mã còn chưa tuyên bố tin thâu tóm ra ngoài. Vậy thì đã rõ, khi ông Mã tuyên bố tin này ra, cổ giá tăng cao, cô Lý sẽ lời được một mớ. Và cô ấy không nói với cảnh sát có mặt lúc đó là vì cổ không thể cho người ta biết thứ cổ đang xem trộm là tin nội bộ. Quân à, những gì họ nói có phải là sự thật không? Phần này chính là hồ sơ ghi chép về cô mua cổ phiếu vào. Mặc dù không đủ chứng cớ để khởi tố cô, nhưng mà chúng tôi có thể giao phần tài liệu này cho cảnh sát hoặc sở liêm chính để theo dõi. Đừng mà, tôi xin hai cô đừng làm vậy. Chỉ cần cô chịu nói ra những gì mà bà Mã đã nói với chú Căn trong phòng sách, chúng tôi có thể nghĩ lại làm sao xử lý việc này cho cô. Hôm đó trong phòng sách tôi nghe được. Luật sư Dương, tôi muốn hai cô hãy ra ngoài một lát. Bà Mã, quy định của trại tạm giam, phòng gặp mặt chỉ cho thân chủ và luật sư gặp nhau. Chúng tôi phải xin phép mới được đưa cô Lý vào. Nếu như bà muốn nói chuyện riêng với cô Lý, bà phải về phòng thăm nuôi. Vậy làm phiền cô sắp xếp giùm tôi. Luật sư Dương, lần này thật là nỗi oan khó giải. Vừa rồi Quân nói hôm xảy ra vụ án, cậu nghe tôi nói chuyện với chú Căn, bảo là ông ấy đừng có làm bậy, bảo ông ấy hãy tha cho cô gái đó ngay. Quân có thể chứng minh tôi không có nói dối, tôi không có ép chú Căn giết người. Tôi mong là hai cô đừng làm khó cho cô ấy. Mặc dù Quân xem trộm cơ mật của công ty là không đúng, nhưng mà lần này nhờ có cổ ra tòa làm chứng mới trả được sự trong sạch cho tôi. Luật sư Dương, lần này thật sự cảm ơn cô. Nếu không nhờ cô, thật không tìm ra được chứng cứ quan trọng như Quân đây. Lần này tôi tin hết vào cô. Pháp luật là công bằng. Nè chị hai, chị còn muốn mua gì nữa vậy? Em coi mấy cái túi xách này nè, cái này đẹp quá à. Trời ơi, nè, bên này còn đẹp nữa. Em biết,
Chị phát hiện mình đã giúp hung thủ thật. Rất là buồn, rất muốn trút ra chứ gì. Hung thủ gì chứ? Em nói bà Mã là hung thủ hả? Đừng có nói bậy nha. Em đừng có quên thân phận của mình đó. Chị là mượn miệng của em để nói cho mình nghe à. Không có chuyện này. Nè, chị nghĩ coi, bình thường bà Mã là người cao sang rộng rãi như vậy, nhưng mà hôm đó ở trại tạm giam, nếu không phải chúng ta chính ta nghe thấy bà ăn nói cay độc như vậy, cũng sẽ không ngờ người đó là bà. Nhưng mà Từ Xuân Xanh lại dám tố cáo bà Mã từ sớm, là bà ấy gọi điện thoại đến hăm dọa Tường Thu Bình, nó toàn là tục tiểu. Chuyện này có lẽ là thật đó. Còn nữa, vừa rồi người một cũng thấy được bà Mã vốn lỡ cưỡi lên lưng cọp rồi. Bà sợ Lý Bội Quân làm lộ chuyện bà ép chú Căn giết người, cho nên bị ép đến tình lên và khó coi như vậy, cũng muốn tách chúng ta ra, sau đó ép Lý Bội Quân phối hợp với lời khai của bà. Chị à, bây giờ sự thật đã phơi bày ra trước mắt. Bà Mã rất có vấn đề, chị đừng né tránh nữa có được không? Em cứ bảo chị đừng trốn tránh. Vậy em muốn chị đối mặt thế nào đi? Nè, không phải là chị phải cho em biết thế nào sao? Luật sư hành chính không được phát ngôn ở tòa tối cao. Em là gì không muốn đối mặt với những vấn đề này nên mới làm luật sư hành chính. Nhưng chị đã chọn làm đại luật sư rồi thì không được trốn tránh. Tóm lại, thân chủ của chị chỉ cần không chính miệng thừa nhận chúng ta không được cho là phải. Chị tính cho đầy lương tâm thật sao? Làm phiền, tôi lấy hết. Lấy được cái này nữa. Nè chị, thua vụ kiện này chị phải ăn luôn vốn đó. Nhưng chị đã cà trăm mấy ngàn trong thẻ, cho nên việc lần này không đến lượt lương tâm làm chủ đâu. Cảm ơn má. Má nghe lối sớm nói vụ kiện của chú Căn cũng giải quyết gần xong rồi, có phải không? Hôm đó chú Căn quỳ xuống xin bà nhà giàu đó ở trước tòa, kêu bà tiếp tục chữa cho thím Căn, có phải vậy không? Có phải là Lực Á nói với má không? Anh còn nói gì nữa? Người ta không có nói gì với má hết, là má đọc báo biết được thôi. Ăn mì xe đẩy khắp Hồng Kông cũng là của má ngon nhất. Mì xe đẩy Quỳnh Thiên mặc dù chỉ là căn tiệm nhỏ, nhưng má đã dốc hết lòng hết sức của mình để làm. Năm xưa khi má quyết định mở tiệm này, má đã liệu trước, cho dù có lời hay là lỗ, má cũng không bớt xén nguyên liệu, bán đúng với chất lượng của nó, cũng không vì kiếm tiền mà che đậy lương tâm. Má bán mì xe đẩy cũng được 10 mấy năm rồi. Điều má an ủi nhất là nuôi lớn anh em các con. Ngoài điều này ra, má cảm thấy mình quang minh lỗi lạc. Không lấy thêm người ta một đồng nào, cũng không thiếu của người ta một đồng một xu nào. Cho nên mỗi tối má về nhà ngủ rất là ngon, ăn cũng rất là vui vẻ. Con coi con kìa, mua nhiều thứ như vậy để làm cái gì chứ? Má làm sao ăn hết được? Còn nữa, 2 đứa em con còn đang đi học, đừng có làm hư tụi nó. Lát nữa ăn mì xong rồi, đem những thứ này về nhà từ từ ăn đi. Má vô rửa chén đi. Đây nè, chị con người đang đứng mua cà phê có được không? Anh không có đeo nhận kết hôn. Nè, chị sao vậy hả? Từ sau khi tối qua về nhà thăm bác gái, mặt mày của chị nhăn nhó, ủi cũng không ủi thẳng được đó. Em không phải là đại luật sư, không cần đứng nói trước tòa. Em thì thoải mái rồi. Chị đã quyết tâm phải cải thắng vụ kiện này rồi mà. Chị có thể né tránh lương tâm của mình, nhưng chị không thể né tránh má của chị được. Nếu chọn lương tâm mà có giải khuyến khích thì tốt rồi. Ôm chắc phần tôi là đúng rồi. Đừng nghĩ ngợi nữa. Ta ngại quá. Xin lỗi. Phải rồi, nghĩ thì phải nghĩ, tên hoàng tử đã quý rồi. Đang phiền gì sách lược lần sau ra tòa? Ông má, trùng hợp gì? Có ngại tôi ngồi xuống không? Tự nhiên. 2 phiên tòa gần đây, luật sư Dương biểu hiện rất xuất sắc. Ông đã quá khen. Xem ra vụ kiện này của vợ tôi chắc chắn sẽ thắng. Cô sẽ được vô tội thả ra. Tôi nghĩ sau khi cổ ra, cô sẽ rất trọng dụng cô. Tôi cũng rất hy vọng được tiếp tục làm việc cho bà ấy. Đáng tiếc. Thật đáng tiếc. Đáng tiếc cái gì vậy? Mặc dù cổ là vợ tôi, nhưng tôi cũng phải có trình bày với những người hợp tác làm ăn khác, để tránh có sự suy đoán không cần thiết. Cho nên chúng tôi
có thói quen cổ dùng người của cổ, tôi dùng người của tôi. Cô biết đó, chuyện tiền bạc rõ ràng minh bạch, công bằng thì hay hơn. Tôi nghĩ cô hiểu ý của tôi chứ, luật sư Dương. Tôi hiểu. Vậy tôi cũng không cản trở cô nghĩ kỹ càng làm sao cãi vụ kiện này tiếp. Nè, không ngờ người già có địa vị cao như ông Mã đây cũng xuất hiện ở gần đây nữa. Ông ấy đến đi tìm gì? Ông muốn giải thích chuyện nổi nóng với vợ ở trại tạm giam hôm qua sao? Lần trước chị nghi ngờ ông ấy có ý chọc tức bà Mã để bà ấy hiện nguyên hình cho chúng ta thấy. Không phải chứ. Lần này ông đến là tặng giải khuyến khích cho chị. Hình như cô rất căng thẳng. Vậy sao? Có lẽ là do lần đầu ra tòa. Thật ra cô không cần phải căng thẳng. Trưa mai ra tòa tôi sẽ cho cô làm nhân chứng cho bà Mã. Đến lúc đó cô sẽ đi đến bục của nhân chứng. Thư ký sẽ bảo cô tuyên thệ nói lời thật. Sau đó cô có thể bắt đầu cho lời khai. Có gì nói đó, đơn giản vậy thôi. Nhưng mà theo lệ tôi phải nhắc cô một câu. Ở ngoài tòa cô nhất định phải nói sự thật. Vì nói lời thề giả ngoài tòa là tội lớn, phải ngồi tù. Có biết không? Bây giờ đã có lời khai của cô Lý đây, bà Mã có cơ hội vô tội được tài rất lớn đó. Vậy bà Mã vô tội có phải đồng nghĩa với việc tội mưu sát của chú Căn thành lập phải ngồi tù chung thân không? Phải rồi. Cá nhân tôi rất tán thành tử hình. Giết người đền mạng là lẽ đương nhiên. Bây giờ cho ông ngồi tù suốt đời lợi cho ông rồi. Ông đã giết người, còn đưa người vợ bị bệnh của mình ra để được thương hại. Nhưng may mà bây giờ cô Lý chịu đứng ra làm chứng cho chúng tôi, bắt kẻ xấu đó giao cho pháp luật. Theo tôi thấy tội nghiệp nhất là vợ của Lê Mộc Căn, không thân không thích, còn bị bệnh, để đời sau không biết sống thế nào. Cô Lý à, chuyện gì cũng phải tính đến nước xấu nhất. Nếu như bà Mã thực sự bị định tội ngồi tù, cô tính làm sao? Bà Mã cũng bị định tội sao? Dĩ nhiên là tôi không muốn chuyện này xảy ra. Nhưng mà trên đời này không có vụ nào thắng chắc. Cũng giống như làm ăn chưa chắc sẽ lời. Tôi mong là bà Mã và cô đều hiểu. Nhưng tôi tin là bà Mã chưa từng nghĩ sẽ thua vụ này. Vì trước giờ bà ấy không bao giờ để cho mình thua. Điều này tôi cũng hiểu. Con người của bà Mã. Cho nên đến lúc đó bà ấy muốn khởi tố, tôi cũng sẽ nghĩ lại có nên nhận vụ này không. Ý của cô là... Nói thật thì bà Mã là người như thế nào mọi người đều biết hết mà. Làm công cho bà ấy có ai mà không đáng chịu đựng. Chúng tôi thì có thể không nhận biện hộ cho bà ấy, nhưng người làm việc cho bà với cô thì khổ rồi, không còn đường nào khác. Ai nói không còn đường khác, không làm chỗ này thì đi làm chỗ khác thôi. Con người của bà Mã rất nhỏ nhen. Nếu cô mà đắc tội với bà ấy, chỉ cần bà ấy tung ra một chút tin đồn thì cũng khó có ai mà dám mời cô làm. Vậy là cô cũng từng nghĩ sẽ rời khỏi bà Mã sao? Tôi đã theo bà Mã 10 mấy năm. Thật lòng cũng muốn kiếm được một mớ. Nhưng tôi cũng đã hy sinh rất nhiều thứ. Công việc của tôi phải đợi lệnh 24/24, có mặt mọi lúc mọi nơi. Tuy nói là trợ lý, thật ra chỉ làm đầy tớ cho bà ấy thôi. Ngay cả cuộc sống gia đình bình thường tôi cũng không có. Không ngại nói cho hai cô biết, mấy năm nay tôi và ông xã chỉ đi du lịch Đài Loan có một lần thôi. Tôi thấy cô đến giờ vẫn chưa có con. Vậy cô có nghĩ sẽ dự tính cho gia đình mình như thế nào không? Tôi và ông xã rất thích trẻ con, nhưng mà lại không dám sanh, lo ảnh hưởng tới công việc. Cô vì công việc cả con cũng không sanh nữa, có đáng không? Trước đây còn trẻ, thật sự cảm thấy không có gì là quan trọng. Quan trọng là kiếm tiền. Nhưng bây giờ... Cô nói cũng đúng. Tôi và ông xã đều rất thích trẻ con. Cũng biết là nếu bây giờ không sinh, có lẽ sẽ không còn cơ hội nữa. Và anh chị phải suy nghĩ cho kỹ. Làm bậc cha mẹ, trách nhiệm rất là lớn đó. Nếu cô còn theo bà Mã nữa, tôi nghĩ rất khó cho con cô một gia đình lành mạnh đó. Anh à, thông thường tự nhiên có thêm nhân chứng mục kích quan trọng, phía sau chắc chắn có vấn đề. Sao anh không đưa ra phản đối? Nếu như nhân chứng nói sự thật, anh cũng không muốn chính nghĩa không được biểu dương. Nếu như cổ chỉ đang bịa chuyện thì coi như là cho anh có cơ hội vạch trần lời nói dối của cổ thôi, để cho bồi thẩm đoàn càng đồng tình với chú Căn. Cho nên dù thế nào thì anh cũng không cần phản đối. Bắt đầu.
Luật sư của bị cáo thứ hai, cô bắt đầu được rồi. Thưa quý tòa, tôi muốn cho mời Lý Bội Quân ra tòa. Cô Lý Bội Quân, cô hãy cho biết quan hệ giữa cô và bị cáo thứ hai. Tôi là trợ lý riêng của bị cáo thứ hai, phụ trách xử lý mọi việc lớn nhỏ trong sinh hoạt của bà ấy. Cô làm cho bị cáo thứ hai bao lâu rồi? Đã 10 mấy năm. Vậy cô có quen bị cáo thứ nhất không? Có quen. Bị cáo thứ nhất là tài xế của bà Mã, rất trung thành với bà Mã. Tôi đã quen biết ông ấy rất nhiều năm, quan hệ của chúng tôi cũng rất tốt. Cũng tức là giữa cô và bị cáo thứ nhất không có dính líu lợi ích gì. Cô cũng không có nguyên nhân hãm hại ông ấy, đúng không? Đúng. Vậy sao ban đầu cô nói với cảnh sát là khi vụ án xảy ra cô không có ở hiện trường, nhưng bây giờ bất ngờ lại đổi khẩu cung, nói lúc đó cô có mặt ở hiện trường? Thật ra lúc đó tôi biết ông Mã đang làm kế hoạch thâu tóm một công ty, cho nên tôi đã lén vào phòng sách của bà Mã, muốn xem trộm tài liệu của bản kế hoạch thâu tóm đó. Như vậy tôi sẽ kiếm được một mớ ở thị trường cổ phiếu. Không ngờ sau đó bà Mã đã đi vào, tôi liền núp đằng sau tấm rèm cửa. Chính vì vậy tôi nghe trộm được bà Mã gọi điện cho chú Căn. Thật ra là tôi không muốn cho người khác biết tôi xem trộm tài liệu, cho nên cứ giấu mình có mặt ở hiện trường. Nhưng mà tôi thấy bà Mã ở trại tạm giam ngày càng tiều tụy ốm đi. Cuối cùng tôi đã không chịu được lương tâm cắn rứt, cho nên tôi mới nói ra sự thật. Cô hãy nhớ lại cho thật kỹ. Hôm vụ án xảy ra, bị cáo thứ hai đã nói gì với bị cáo thứ nhất trong điện thoại? Tôi muốn nhắc lại cho cô biết, cô đã thề trước tòa nhất định phải nói sự thật. Cô hãy nhìn qua đây. Thân chủ của tôi vô tội, bị vụ kiện này làm cho thân tâm tiều tụy, đang đợi khẩu cung của cô để trả lại sự tự do. Nhân chứng, cô cảm thấy không được khỏe à? Có cần nghỉ ngơi một chút không? Thưa quý tòa, vì nhân chứng không được khỏe, tôi muốn xin tạm thời nghỉ giải lao. Thưa quý tòa, tôi phản đối. Cô Lý là nhân chứng do luật sư của bị cáo thứ hai đột ngột tìm được về làm chứng, đã không phù hợp trình tự bình thường. Nếu còn cho luật sư của bị cáo thứ hai có thêm nhiều thời gian chuẩn bị thì thật là bất công với thân chủ của tôi. Cô Lý, cô không khỏe chỗ nào? Tôi không sao. Nếu là vậy, nhân chứng hãy tiếp tục cho lời khai. Thưa quý tòa, tôi tạm thời không có gì để hỏi. Luật sư của bị cáo thứ hai, anh bắt đầu hỏi. Cô Lý Bội Quân, cô và bà Mã là chủ tớ lâu năm như vậy, lần này cô ra tòa có khi nào giống như là chú Căn, đều muốn trả ơn cho bà Mã mà giúp bà ấy thoát tội? Nói cách khác, tức là cô cũng giống như chú Căn, rất sợ bà Mã, thậm chí còn bị bà Mã uy hiếp phải ra tòa làm chứng cho bà ấy nữa. Có phải bây giờ cô rất đau khổ không? Một là che đậy lương tâm vì lợi ích, nói ra những lời có lợi cho bà Mã. Thứ hai là lương tâm vẫn còn, nói ra chân tướng của sự thật, chứng minh là bà Mã uy hiếp chú Căn giết người. Thưa quý tòa, những lời của luật sư của bị cáo thứ nhất chỉ là suy đoán cá nhân. Cô Lý Bội Quân, đời người có rất nhiều bước ngoặt, nhất định phải đối diện, không được trốn tránh. Bây giờ là trong số đó. Xin cô hãy nói với mọi người bằng lương tâm của mình, hôm đó bị cáo thứ hai đã nói gì với bị cáo thứ nhất? Hôm đó cô ở trong phòng sách, cô nấp sau rèm cửa. Cô rất sợ bị bà Mã phát hiện, nhưng mà sợ thế nào cũng không bằng việc nghe những lời bà Mã gọi điện nói với chú Căn. Vì cô nghe được bà Mã biểu Lê Mộc Căn giết chết Thường Thu Bình. Bây giờ ông không nghe lời tôi có phải không? Con tiện nhân đó chết là đáng lắm. Nó chết là do nó hạ tiện, nó tự làm tự chịu. Tôi muốn ông giết con tiện nhân đó, ông có nghe hay không? Ông không giết con tiện nhân đó, tôi sẽ không chữa cho vợ của ông nữa. Một là con tiện nhân đó chết, hai là vợ của ông chết. Ông không muốn vợ ông chết, hãy đâm một nhát vào ngực con tiện nhân đó cho tôi. Đâm vào, đâm vào, đâm vào. Ông không giết con tiện nhân đó, tôi sẽ không chữa cho vợ của ông. Một là con tiện nhân đó chết, hai là vợ của ông chết.
ông không muốn vợ của ông chết thì hãy đâm một nhát vào ngực con tiện nhân đó cho tôi. Đâm vào. Đâm vào. Đâm vào. Anh họ, phiên tòa sáng nay đúng là bị anh nói đúng hết. Lý Bội Quân đó bị anh chất vấn nên nói ra sự thật luôn. Chris giống như đã tặng nhân chứng đó cho chúng ta thắng vụ kiện này. Đúng là ông trời cũng giúp anh đó. Phải ha. Bộ ông trời ông rảnh lắm ha. Phải rồi. Vậy sao? Anh đừng đắc ý quá. Nếu như anh thua vụ này á thì phải nói bí mật 7 năm qua cho người ta biết đó. Người ta nói đùa với anh thôi. Người ta làm gì muốn biết chuyện của anh. Luật sư Dương, luật sư Trương. Cô Lý tìm chúng tôi không phải có chuyện gì chứ? Tôi cố ý đến gặp luật sư Dương. Tôi muốn chính miệng nói tiếng cảm ơn cô. Từ đó đến giờ tôi rất tự hào mình có công việc, tiền lương cao, phúc lợi tốt. Thì ra trong nhiều năm qua, không phải tôi giỏi giữ được phần việc này, mà là bị công việc này trói chặt mình. Bây giờ đã mất công việc này rồi, thật ra cũng không có gì. Cho dù ngày mai sở cảnh sát, sở liêm chính đến nhà tìm tôi cũng không sợ đâu. Bởi vì tôi có thể không hổ thẹn với lương tâm của mình. Cho nên tôi thật lòng cảm ơn cô đã cho tôi cơ hội ra tòa nói ra sự thật. Tôi là luật sư biện hộ của bà Mã. Cô nói tôi cho cô cơ hội để nói ra sự thật bất lợi với bà Mã ở trước tòa như vậy. Thật ra là đang nói tôi thất bại thôi. Người bên ngoài có thể nghĩ như vậy, nhưng tôi nghĩ cô khó khăn lắm mới có được vụ kiện này, lại có thể hy sinh lớn như vậy. Tôi thật khâm phục cô. Nếu như nay mai cảnh sát hoặc sở liêm chính tìm cô cứ gọi cho tôi rất sẵn lòng giúp cô. Bên điều tra tội án thương nghiệp đã tìm tôi, cho nên nay mai tôi sẽ tìm cô. Cảm ơn cô trước. Tạm biệt. Cô Lý, cô không nghe phán quyết xong rồi đi sao? Chuyện của bà Mã đã không còn liên quan gì đến tôi rồi. Sao hả? Có phải cảm thấy như vậy còn tốt hơn thắng kiện không? Đi thôi. Bồi thẩm đoàn cho hỏi mọi người có kết quả phán quyết chưa? Thưa quý tòa, chúng tôi đã có kết quả phán quyết. Bồi thẩm đoàn nhất trí phán quyết bị cáo thứ nhất Lê Mộc Căn tội mưu sát không thành lập, tội ngộ sát thành lập. Bị cáo thứ hai Trác Nhị Đức tội mưu sát thành lập. Bị cáo thứ nhất Lê Mộc Căn, bổn tòa sẽ đợi báo cáo gia cảnh của ông rồi mới đưa ra phán quyết. Còn bị cáo thứ hai, bà lợi dụng nỗi bất hạnh của bị cáo thứ nhất để uy hiếp ông ấy giết hại người khác giùm mình. Hành vi vô cùng ích kỷ và hung tàn, rất có khả năng bị phán xử tù chung thân. Tôi muốn kháng án. Tôi nhất định phải kháng án. Tôi không tin tôi sẽ ngồi tù. Ông nội tôi là tước sĩ. Con tiện nhân đó xuất thân là cái gì chứ? Bắt tôi phải ngồi tù vì nó sao? Nó có lãnh nổi không? Bà Trác Nhị Đức, người cũng đã chết rồi, bà còn mở miệng ra là tiện nhân này tiện nhân nọ. Từng ra bà có phải là con người hay không? Bà muốn kháng án, tôi không sợ bà đâu. Tôi sẽ hậu cho tới cùng. Luật sư Dương, cô có rảnh không? Tôi muốn chính thức mời cô gia nhập Mã Thị làm luật sư cố vấn cho chúng tôi. Cô có hứng thú không? Vừa rồi quan tòa nói rất rõ ràng, tòa rất có thể phán bà Mã tù chung thân. Bà ấy nhất định kháng án. Cô ở bên cạnh cổ lâu như vậy, cô còn không hiểu cổ sao? Người khiến cổ thất vọng, cô tuyệt đối không cho người đó có cơ hội lần thứ hai. Huống hồ tôi đã nói với cô, luật sư cổ dùng tôi sẽ không dùng, và luật sư tôi dùng cổ cũng nhất định sẽ không dùng. Sao hả? Cô còn chưa trả lời tôi. Cô có hứng thú tới Mã Thị giúp tôi không? Được hợp tác với ông Mã, tôi muốn cũng không được.
Đều nhịn hết đó. Chú của tôi bây giờ không bị người ta phán là mưu sát, chỉ ngồi tù 7 năm cũng tốt rồi. Ra ngoài còn được gặp mặt vợ chú. Luật sư La, đúng là luật sư La. Chú cần may có cậu giúp, đúng là chết đi sống lại. Ê, quá khen, quá khen. Cậu đúng là bao thành thiên tái thế đó. Khách sáo quá, mấy người nói nữa tôi đỏ mặt bây giờ. Đừng có giống là sẽ đỏ mặt. Nè, mời cậu ăn trái cây nè luật sư La. Đúng là tốt thiệt. Nói gì thì nói, lần này anh không những đòi lại công đạo cho chú tôi, còn giúp người giai cấp thấp như chúng tôi trút giận cho mấy người nhà giàu đó. Đừng tưởng có tiền là trên hết, muốn gì cũng được, đúng không? Ai cũng nói là pháp luật bảo vệ người có tiền. Bây giờ đã có luật sư La của chúng ta thì đã khác rồi. Anh á, đúng là anh hùng của người dân ở Thâm Thủy Bộ này đó. Đừng có nói vậy chứ. Ý, con trứng cá. Chà, sao tốt vậy, đến Thâm Thủy Bộ thăm hàng xóm chúng tôi à? Không cần cùng người giàu có đi nhà hàng uống trà chiều sao? Tôi biết rồi, cô thua kiện không ai đếm xỉa cô. Đúng là đáng đời. Thông đồng với người giàu có ăn hiếp hàng xóm chúng tôi, ông trời không thu phục cô. Luật sư La chúng tôi thu phục cô đó. Nè, đừng kéo tôi vô chứ. Tôi còn phải đến ăn cá viên của Thiếm Quỳnh nữa đó. Thôi bỏ đi, người ta đã cãi thua. Nể mặt của Thiếm Quỳnh vậy. Chuyện này kết thúc rồi, thôi bỏ đi. Đúng rồi, bỏ đi. Lần sau đừng như vậy nữa. Đi thôi. Đừng có che đậy lương tâm giúp những người xấu nữa nghe. Má, đây là tiền lương tháng này. Trời ơi, sao nhiều dữ vậy? Thêm một chút thôi mà, má nhận lấy đi. Trời ơi, mẹ con với nhau đừng có chống đối nữa. Con mới bị thua vụ kiện đó, giữ lại xài đi. Đừng có đưa cho má nhiều vậy. Má à, con thua kiện nhưng mà vẫn nhận phí luật sư như thường mà. Có chuyện lợi vậy sao? Cũng giống như bác sĩ chữa bệnh cho bệnh nhân vậy đó. Cho dù chữa không khỏi cho bệnh nhân, cũng phải thu tiền phẫu thuật thôi. Trời ơi, con nói như vậy má càng không dám nhận đó. Thiếm Quỳnh, Thiếm yên tâm đi. Con Thiếm tính toán giỏi vậy, sao làm ăn lỗ vốn được chứ. Có những chuyện đó bề ngoài Thiếm tưởng là thua, nhưng mà thực tế chưa chắc là thua đâu. Cậu nói cái gì vậy? Nghe không hiểu gì hết à. Trong ngành tư pháp tụi tôi đó, lương tâm và danh lợi là hai nhóm thường đối lập với nhau. Chỉ cần Thiếm cân nhắc đúng, giữ được cân bằng thì giống như tôi, có thể làm được, không ai làm khó mình. Nhưng mà nếu Thiếm không cẩn thận, chà, cái thứ rớt xuống á, không biết là lương tâm hay là danh lợi nữa. Cậu đừng có như vậy nữa mà. Con gái của tôi đã cãi thua vụ kiện, cậu còn ở đây giễu cợt, nói nó nhận vụ kiện của bà Mã. Tôi nói cho cậu biết, nếu cậu còn như vậy, tôi không thích cậu đến Quỳnh Thiên đâu. Tôi không hoan nghênh cậu. Hoan quá đại lão gia, tôi hoàn toàn không có ý này đâu. Dương sư phụ, cô hiểu ý của tôi mà, đúng không? Luật sư La, có phải đến ủng hộ không? Nếu như không phải á, phiền anh đi cho, đừng cản trở chỗ của má tôi nữa. Được. Vậy cho 2 tô mì nổi tiếng của tiệm. Cậu đói lắm sao? 2 tô? 1 tô là mời con của Thiếm ăn đó. Vậy thì còn được. Sao khách sáo vậy, luật sư La? Cô sắp có tương lai tươi sáng, muốn lấy lòng để sau này cô chiếu cố tôi thôi. Sao? Cô in danh thiếp chưa? In danh thiếp gì chứ? Cô vào Mã Thị làm luật sư cố vấn cho ông Mã mà. Tôi nhận được tin rồi. Còn chưa in danh thiếp sao? Đâu có lý nào không in danh thiếp cô cũng chịu thua vụ kiện này sao? Nè, anh nói gì vậy? Nói cho rõ ràng ra đi. Chuyện này có thể mình nói ngược lại ha. Cô không có danh thiếp trong tay cũng chịu làm vậy, chứng minh là cô cũng là... Anh tưởng là anh biết nhìn người lắm hay sao? Anh nhìn thấu được tôi sao? Tôi làm người nhiều năm hơn cô như vậy, biết nhìn người hơn cô thì có gì lạ. Cho nên cô đừng có để tâm việc cô không biết 7 năm qua tôi đã làm những gì. Nói gì nói chứ, vụ kiện của chú Căn cũng khiến cho tôi ít nhiều gì nhớ lại chuyện của 7 năm trước. Nè, thêm đủ đồ ăn rồi đó nha. Ây chà, cảm ơn. Ngon quá đi. Phải rồi, nói tới đâu rồi? Anh nói vụ kiện này khiến anh nhớ lại chuyện của 7 năm trước. Phải hả? Nói đến 7 năm trước. 7 năm trước tôi cũng giống như cô vậy á, tìm đủ mọi cách giành được vụ kiện lớn. Vụ kiện đó làm rúng động cả xã hội và giới tư pháp luôn. Tóm lại là đề tài nóng hổi, ai cũng nhắc đến. Năm đó nghe, nhân chứng vật chứng đầy đủ, nghi phạm có thể nói là không có phần thắng nào hết á. Nhưng ổng hơn ở chỗ có tiền, cho nên rất nhiều luật sư muốn nhận vụ kiện của ổng. Còn về tôi thì không phải trọng ở tiền. Tôi muốn nhờ vụ kiện đó
chứng minh thực lực của mình. Nếu như thắng được vụ kiện mà không ai nghĩ có thể thắng được hả? Còn không nổi tiếng hay sao chứ? Cho nên tôi tự nhủ với mình là nhất định phải thắng, không được thua. Để khích lệ bản thân, tôi đã thuê hết cả tầng lầu ở Trung Hoàng để làm văn phòng luôn, bỏ ra số tiền lớn trang hoàng. Cho nên tất cả bàn ghế đều đặt từ Anh về, đều là đồ cổ hết. Nào ngờ sau đó tôi bắt đầu cảm thấy thân chủ của tôi thì ra là có tội thật. Rồi tiếp đó anh làm gì? Tôi tự nói với mình, chức trách của luật sư là phải dùng chuyên môn của mình để bảo vệ thân chủ của mình, giúp cho thân chủ giành được lợi ích lớn nhất. Còn hắn có tội thật hay không thì đây không phải trách nhiệm của tôi, là trách nhiệm của bồi thẩm đoàn. Vậy là anh chọn che đậy lương tâm rồi. Tóm lại là chỉ cần thân chủ không có nói ổng từng làm, chúng ta cũng không được cho là ổng có làm. Kết quả sao? Kết quả sao hả? Kết quả là tôi đã thắng vụ kiện đó. Cả ngành luật sư đều biết hết. Tôi biết anh thắng vụ kiện đó. Tôi nói là cuối cùng đã xảy ra chuyện gì? Nè, trước đó cô cược với tôi, nếu cô thắng vụ kiện này tôi mới có trách nhiệm cho cô biết. Bây giờ thì cô đã thua mà, sao tôi lại cho cô biết chứ? Bãi tòa. Thím Quỳnh ơi, ghi sổ nha. Tên La Lực Á đáng chết. Sau này anh nói gì tôi cũng không tin.